Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng đến với bản tin điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu chương trình sẽ là những phân tích bình luận của chuyên gia trong phần điểm nóng. Mời quý vị sẽ cùng theo dõi. Sự kiện nổi bật ở Đông Nam Á, phủ sóng truyền thông những ngày qua chính là chuyến công du của Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris. Giữa lúc Việt Nam ra sức chống chọi với đại dịch, chuyến thăm cấp cao cùng những hỗ trợ từ nước bạn xa xôi đã trở thành điểm sáng tô đậm tình hữu nghị giữa hai nước. Trong buổi họp báo chiều nay 26 tháng 8, trước khi rời Việt Nam, nữ Phó tướng của Nhà Trắng một lần nữa khẳng định Việt Nam có tầm quan trọng đặc biệt với Mỹ. Bà còn nói rằng chuyến đi này báo hiệu sự khởi đầu của một chương mới trong quan hệ Việt-Mỹ. Theo tuyên bố của Nhà Trắng hôm 25 tháng 8, đây không chỉ là dịp thể hiện cam kết sâu sắc của Mỹ đối với khu vực, mà còn đối với quan hệ giữa hai quốc gia. Nữ Phó Tổng thống đầu tiên của Mỹ đến Việt Nam với thông điệp đầy ý nghĩa rằng Mỹ ủng hộ một nước Việt Nam mạnh mẽ, thịnh vượng và độc lập, cũng như một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do, cởi mở, lành mạnh và kiên cường. Đáng chú ý, trong các cuộc gặp lãnh đạo Việt Nam diễn ra 2 ngày qua, bà Harris tái khẳng định cam kết của Washington trong 3 lĩnh vực ưu tiên, đó là đẩy lùi đại dịch, hợp tác kinh tế và hợp tác an ninh. Cụ thể, trong cuộc chiến chống lại đại dịch, Mỹ vừa tặng thêm Việt Nam 1 triệu liều vaccine Pfizer-BioNTech, nâng tổng số vaccine nước ta nhận được từ Mỹ là 6 triệu liều. Con số này đưa Việt Nam trở thành một trong 10 nước nhận vaccine viện trợ của Mỹ nhiều nhất. Vào hôm qua 25 tháng 8, bà Harris cũng dự lễ khai trương văn phòng CDC cho khu vực Đông Nam Á của Mỹ tại Hà Nội. Đây chính là một điểm son cho những thành quả hợp tác y tế công cộng dự phòng giữa Mỹ và Việt Nam trong những năm qua. Đại dịch đã khẳng định rõ rằng thế giới đang liên kết với nhau và phụ thuộc lẫn nhau hơn bao giờ hết, và các mối đe dọa mà chúng ta phải đối mặt đang gia tăng nhanh chóng hơn. Tiếp đến, ưu tiên thứ hai của Mỹ tại Việt Nam lần này là hợp tác kinh tế. Theo Phó Tổng thống Mỹ, từ con số 0 của 26 năm trước, giờ đây Việt Nam đã trở thành một trong 10 đối tác thương mại lớn nhất của Mỹ trên thế giới. Hơn thế, Việt Nam còn là một trong những mắt xích to lớn của chuỗi cung ứng toàn cầu, đặc biệt là chuỗi cung ứng chất bán dẫn, khi ngày càng có nhiều công ty chuyển cơ sở sản xuất ra khỏi Trung Quốc. Và cuối cùng, ưu tiên thứ ba được bà Harris nhấn mạnh là hợp tác an ninh. Tại Singapore cũng như ở Việt Nam, nữ lãnh đạo đã lên tiếng cáo buộc Trung Quốc bắt nạt các nước hàng xóm Đông Nam Á. Bà Harris cho rằng Bắc Kinh cưỡng ép, hăm dọa và đưa ra yêu sách phi lý đối với phần lớn Biển Đông, khẳng định những điều này là phá hoại trật tự dựa trên luật lệ và đe dọa chủ quyền các quốc gia. Tờ Asia Nikkei còn dẫn lời Phó Tổng thống cho rằng Mỹ sẽ tiếp tục duy trì hiện diện mạnh mẽ ở Biển Đông và tiếp tục thách thức những yêu sách phi lý của Bắc Kinh ở khu vực. Ngoài ra, như một tín hiệu cho thấy mối quan hệ khăng khít giữa hai nước, bà Harris đã tham dự lễ ký kết thỏa thuận xây dựng địa điểm mới cho Đại sứ quán Mỹ tại Việt Nam. Được biết, Phó Tổng thống Harris tới thăm Việt Nam từ ngày 24 đến 26 tháng 8. Sau khi gặp Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, bà Harris hôm qua gặp Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Phạm Minh Chính để thảo luận về các vấn đề song phương và khu vực. Theo lịch trình được Nhà Trắng công bố, bà Harris sau khi rời Việt Nam sẽ có chặng dừng chân ở đảo Guam để máy bay tiếp nhiên liệu và đến thăm căn cứ Pearl Harbor, Hickam trên quần đảo Hawaii. Vừa rồi là phần điểm nóng của FBNC và tiếp theo chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Vâng thưa quý vị, theo giáo sư Matthew Groening từ trường đại học Georgetown của Mỹ thì phải nhất định nâng cấp kho tên lửa ở đảo Guam để đối phó với Trung Quốc, bởi nếu xung đột bùng nổ ở eo biển Đài Loan, Mỹ có thể sẽ nhanh chóng dùng vũ khí này để chế ngự hỏa lực của đối phương. Ngoài ra thì nâng cấp kho tên lửa tại đây sẽ khiến cho các đồng minh cảm thấy an tâm hơn. Trong khi đó thì Trung Quốc cũng đã vừa bày tỏ phản đối kịch liệt khi cộng đồng tình báo Mỹ đã trình Tổng thống Joe Biden bản điều tra Covid-19. Và được biết rằng là báo cáo mới đây của Mỹ cũng đã không thể khẳng định chắc chắn virus xuất phát từ động vật rồi lây lan sang người hay là do sự cố phòng thí nghiệm. Cũng liên quan tới Trung Quốc, Taiwan News hôm nay đã đưa tin máy bay quân sự của nước này đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào chiều ngày hôm qua. Đây là lần xâm nhập thứ 10 trong tháng này của chiến đấu cơ Trung Quốc. Trong khi đó, Hải quân Đài Loan vừa cho biết tất cả 4 tàu khu trục Lockheed của lực lượng này đã tham gia cuộc tập trận bắn đạn thật với mục tiêu là đánh chặn đòn tên lửa của kẻ thù giả định. Được biết rằng là tàu khu trục Lockheed là loại chiến hạm lớn nhất của Hải quân Đài Loan hiện nay. Hòn đảo nhận các tàu khu trục này từ Hải quân Mỹ vào năm 2001.
Còn tại Nhật Bản, nước này cũng đã vừa cùng với Anh tiến hành tập trận hải quân trên đảo Okinawa thuộc Thái Bình Dương. Cuộc tập trận bắt đầu hôm 24 tháng 8. Đây cũng là lần đầu tiên chiến hạm lớn nhất của Anh tham gia tập trận chung với Nhật Bản. Ngoài ra, một số tàu hải quân của Mỹ và Hà Lan cũng tham gia. Thưa quý vị, Triều Tiên vừa qua đã bất ngờ triệu tập họp Quốc hội trong bối cảnh đất nước đang đối mặt với khủng hoảng kinh tế ngày càng trầm trọng. Theo đó, thì chương trình nghị sự sẽ liên quan đến kế hoạch kinh tế quốc gia cũng như là các luật liên quan đến phát triển thành phố và đất nước. Xin được chuyển sang tình hình ở khu vực khác. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin. Trong đó thì ông Tập cho hay Trung Quốc sẵn sàng tăng cường liên lạc và phối hợp với Nga cùng với cộng đồng quốc tế để khuyến khích tất cả các phe phái Afghanistan tái thiết đất nước. Và cũng liên quan đến quốc gia Nam Trung Á này, thì Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho hay vẫn còn khoảng 1.500 công dân Mỹ ở Afghanistan và chính phủ đang hướng dẫn họ cách đến sân bay Kabul để sơ tán. Ngoài ra thì ông cũng thông báo đã có 4.500 công dân Mỹ và gia đình đã rời khỏi đất nước này. Hãng tin Reuters mới đây đã dẫn tài liệu an ninh nội bộ của Liên Hiệp Quốc cho biết rằng lực lượng Taliban đã truy tìm, đe dọa và thậm chí là đánh đập nhiều nhân viên của tổ chức này ở Afghanistan. Họ bị Taliban chặn lại lục soát, bị đánh đập khi cố gắng tìm cách tới sân bay Kabul. Trong khi đó, một đại diện từ lực lượng chống Taliban vừa qua cho hay cuộc kháng chiến chống lại nhóm chiến binh Hồi giáo đã lan rộng khắp Afghanistan. Theo ông Ahmed Wali Masoud, phụ nữ và trẻ em cũng là một phần của cuộc chiến. Tiếp tục sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, tại Mỹ, Reuters đã vừa dẫn lời bà Katie Hochul, thống đốc mới của bang New York, tiết lộ thêm 12.000 ca tử vong do Covid-19 chưa được báo cáo. Như vậy thì tổng số người tử vong do Covid-19 của New York đã lên đến hơn 55.400 người. Vào ngày 25 tháng 8, Bộ Y tế Malaysia đã ghi nhận 22.642 ca nhiễm Covid-19 mới và 265 ca tử vong, chính thức nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên hơn 1,6 triệu kể từ khi đại dịch bắt đầu. Trong bối cảnh Thái Lan đang vật lộn với đợt bùng phát Covid-19, các nhà khoa học nước này đã phát triển ra một loại máy có thể rút vaccine từ lọ để bơm vào các ống tiêm một cách hiệu quả, nhanh chóng, giúp tối ưu hóa việc tiêm chủng. Ngày 25 tháng 8, Đài Loan đã báo cáo không có trường hợp Covid-19 mới, lần đầu tiên kể từ ngày 9 tháng 5, họ không ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng nào. Theo đó, thì làn sóng Covid-19 trên đảo hiện đã được kiểm soát tốt. Một số tin nóng khác, mới đây thì YouTube cho biết kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát, trang mạng chia sẻ video này đã xóa hơn 1 triệu video chứa thông tin sai nguy hiểm về dịch bệnh này. Được biết rằng YouTube xóa các video này dựa trên sự nhất trí của giới chuyên gia thuộc các tổ chức y tế thế giới. Tại Mỹ, lính cứu hỏa miền Bắc bang California vẫn đang kiên trì chiến đấu để khống chế đám cháy rừng Condor. Đám cháy bùng lên từ ngày 14 tháng 8, thiêu rụi hơn 47.000 hecta rừng và phá hủy hơn 600 công trình. Ngoài ra thì hơn 24.000 người đã phải sơ tán khẩn cấp và ít nhất là 2 người bị thương. Chương trình Lương thực Thế giới WFP thuộc Liên Hiệp Quốc mới đây cũng đã kêu gọi cộng đồng quốc tế đóng góp 200 triệu đô la Mỹ giá trị thực phẩm cho Afghanistan trước mùa đông để giúp cho người dân các khu vực xa xôi của quốc gia này vượt qua quãng thời gian khắc nghiệt nhất. Còn bây giờ như thường lệ sẽ là một số thông tin kinh tế nổi bật. Theo Thứ trưởng Tài chính Philippines Antonete Tionco, những người bán thú ảo trong trò chơi AC Infinity để kiếm tiền sẽ phải báo cáo thu nhập và nộp thuế. AC Infinity là dự án game blockchain của công ty Sky Mavis do người Việt sáng lập. Điểm đặc biệt của AC Infinity là cho phép người dùng chơi để kiếm tiền. Vừa qua, một người phát ngôn của World Bank cho biết rằng đã ngừng viện trợ cho Afghanistan, đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc tình hình hiện nay tại quốc gia này. Theo World Bank, cơ quan này đã có hơn 20 dự án phát triển đang được thực hiện tại Afghanistan và đã cung cấp cho nước này 5,3 tỷ đô la Mỹ từ năm 2002, chủ yếu là dưới dạng viện trợ. Theo Reuters, mới đây chính phủ Mỹ đã cấp phép trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ cho Huawei được quyền mua chip cho các thành phần trên xe hơi. Nhà cung cấp thiết bị viễn thông lớn nhất thế giới Huawei đã bị cấm giao dịch mua bán chip và các thành phần sử dụng trong thiết bị mạng và điện thoại thông minh dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Và cũng tại Mỹ, vào ngày 25 tháng 8 vừa qua, hãng hàng không Delta Airlines sẽ yêu cầu các nhân viên chưa tiêm phòng vaccine COVID-19 phải tiến hành xét nghiệm hàng tuần và đeo khẩu trang khi làm việc ở tất cả các môi trường kín. Hãng cũng sẽ buộc những nhân viên chưa tiêm phòng đã đăng ký trong kế hoạch chăm sóc sức khỏe phải trả khoản phụ phí là 200 đô la Mỹ mỗi tháng. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Còn bây giờ, thưa quý vị, với từ khóa hơn 1 triệu lượt tìm kiếm, ngày hôm nay đó chính là Spencer Elden, một anh chàng 30 tuổi người Mỹ vốn đã từng rất nổi tiếng khi xuất hiện trên hình bìa của album Nevermind phát hành vào năm 1991 của ban nhạc rock Nirvana.
Và theo đài NPR của Mỹ thì album đạt hiệu ứng truyền thông tốt khi có sự xuất hiện của Elton. Điều đáng nói là bây giờ anh chàng người mẫu đang yêu cầu mỗi thành viên nhóm nhạc Nirvana phải bồi thường cho anh ít nhất là 150.000 đô la Mỹ. Lý do là vì Nirvana đã dùng ảnh của anh lúc nhỏ không mặc quần áo làm ảnh bìa cho album. Tuy nhiên, luật sư của Adele đã lập luận rằng bức ảnh đã chạm đến ranh giới phản cảm khi có sự xuất hiện của tờ tiền đô la Mỹ. Được biết rằng là bức ảnh được chụp bởi Weddle, một người bạn của cha Elton. Quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế và thưa quý vị, trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, FBNC sẽ gửi đến tất cả quý vị một clip thú vị trong phần giải trí cuối ngày ngay sau đây. Một đu quay cao 34 mét vừa được dựng lên tại thành phố New York hoa lệ của Mỹ với hy vọng sẽ mang lại niềm vui cho người dân và thúc đẩy nền kinh tế. Trong một chuyến đi kéo dài 12 phút, khách tham quan có thể đi một vòng lên cao và ngắm toàn cảnh khu vực ngã tư thế giới ở trung tâm Manhattan. Từ đây còn có thể nhìn ra nhà hát Broadway nổi tiếng, nơi cũng vừa mới mở cửa trở lại. Theo Reuters, người đưa ra ý tưởng này là Vito Bruno, giám đốc công ty AMPM Entertainment Concept. Ông cho biết sáng kiến nhằm khơi lại những niềm vui thuở ấu thơ, cùng với đó là giúp xoa dịu những cảm xúc tiêu cực trong thời gian giãn cách. Đó là một việc tốt trong một thời điểm thích hợp, có thể thấy mọi người đang sống lại. New York và nước Mỹ cần hạnh phúc ngay bây giờ. Được biết, đu quay này sẽ mở cửa cho đến ngày 12 tháng 9 với giá vé từ 15 đô la Mỹ đến 35 đô la Mỹ. Đặc biệt là mỗi ngày sẽ có chuyến đi miễn phí cho 100 người đầu tiên đã tiêm vaccine COVID-19. Trong ngày đầu mở cửa, rất đông người xếp hàng để được trải nghiệm. Tối đa 144 vị khách có thể lên đu quay cùng lúc. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại vào lúc 20 giờ cũng trên các nền tảng của FBNC vào ngày mai.